Xin kính chào quý vị, tôi là Tony Nguyễn, người phụ trách chương trình Vietnamese Journal. Thưa quý vị, chương trình Vietnamese Journal nhằm giới thiệu với quý vị những sinh hoạt đoàn thể cộng đồng của vùng Bắc California. Và hôm nay thì chúng tôi có buổi nói chuyện đặc biệt với luật sư Winnie Cao. Hiện cô đang làm việc cho chương trình Asian Law Caucus. Thì là một chương trình mà bất vụ lợi đã giúp đỡ cho cộng đồng người Á Châu cũng như người Việt Nam trong rất nhiều những năm qua, là một cơ quan bất vụ lợi, cho nên chúng ta cũng cần muốn tìm hiểu xem là những cái dịch vụ gì mà chương trình Asian Law Caucus đang phục vụ. First of all, I want to say thank you for attending the meeting today. Thank you, Winnie. Yeah, great to be here, Tony. Thanks for inviting me. Yeah, first of all, can you just talk about the Asian Law Caucus in a non-profit legal? Yeah, but tell us about Asian Law Caucus mission. Yeah, so the Asian Law Caucus, we're a nonprofit legal organization based in San Francisco. We provide free legal services for low-income community members on a whole range of issues, including problems with work, like your employment, housing, immigration, civil rights, and voting rights. But most of our clients are Asian immigrants. Many of them don't speak English or speak only limited English. We do serve definitely members from the Vietnamese American community. Thì dạ vâng, cô Winnie cũng muốn chia sẻ là chương trình Asian Law Caucus là một chương trình bất vụ lợi, cho nên hoàn toàn không lấy lệ phí cho bất cứ một ai. Thì chương trình Asian Law Caucus mình đánh vần là ALC, thì là một chương trình đã giúp đỡ trong cộng đồng người Á Châu rất nhiều những năm qua cho những người mà có lợi tức thấp, như vấn đề về việc làm, nhà cửa, hoặc vấn đề di trú, hoặc là bất cứ vấn đề gì liên quan đến phải nói là về tòa án, thì ở đây có luật sư họ sẽ đứng ra giúp đỡ. Và ở đây cũng có rất nhiều những luật sư nói được nhiều ngôn ngữ khác nhau. How the COVID pandemic, I mean, like we're talking about COVID a lot for the last 15 months now, affect to work for Asian Law Caucus? Yeah, so it's definitely been really overwhelming. Even though our office was physically closed during the pandemic, we were continuing to do work remotely. Thì tôi muốn hỏi cô Winnie là về cái đại dịch mà COVID-19 đã xảy ra trong hơn một năm qua đã ảnh hưởng thế nào đến chương trình mà Asian Law Caucus. Thì cô nói là cái đấy không phải ảnh hưởng riêng cho một cái cơ quan nào, mà tất cả phải nói chịu chung một cái số phận là bị cản trở rất là nhiều trong vấn đề công việc. Yeah, but we definitely increased dramatically. So, for example, we had a lot of workers who were calling us because they were out of work because of the pandemic, but had a lot of questions, like many people did, about how to apply for benefits from EDD. Thì cô cũng nói là trong thời gian qua thì tại vì vấn đề đại dịch COVID-19, cho nên gần như nguyên California thì cũng đã đến mấy triệu người đã bị thất nghiệp trong thời gian này, không được đi làm. Thì cái số lượng người mà được phải nói là họ phải cần nhờ đến sự giúp đỡ của Asian Law Caucus để mà apply cái chương trình như là chương trình UI, là chương trình trợ cấp tiền thất nghiệp. Other workers who continued to work during the pandemic had a lot of questions about their safety at work and worried about getting sick, or who had gotten sick and wanted to know what their rights were. Thì còn những quý vị nào mà tiếp tục vẫn được đi làm trong thời gian đại dịch thì cũng có rất nhiều câu hỏi liên quan đến vấn đề bệnh, vấn đề đòi hỏi về những cái ngày nghỉ nếu mà bị nhiễm phải virus COVID-19 thì phải làm thế nào. Cái đó là những cái câu hỏi đặt ra rất nhiều cho những cái quý vị mà có công việc làm trong suốt cái mùa đại dịch vừa qua. And then we had our housing attorneys were busy answering questions from community members about how to pay rent, or if they couldn't pay rent, what to do, and what did the state moratorium on evictions mean. Thì cũng rất nhiều quý vị gặp
trở ngại về vấn đề không có tiền. Khi chúng ta không đi làm thì chúng ta không có tiền để trả tiền nhà, tiền phải nói là một vấn đề rất nan giải. Thì chương trình Asian Law Caucus cũng là một chương trình đứng ra giúp đỡ và trả lời tất cả những câu hỏi liên quan đến vấn đề gặp trở ngại về vấn đề phải trả tiền nhà trong thời gian vừa qua. And then we have a lot of immigration clients who were in immigration detention, who we were trying to get out of the immigration custody because of fears about the spread of COVID in the detention centers. So it's been a busy time. Dạ vâng, thì cũng nói là có rất nhiều những quý vị mà gặp trở ngại về vấn đề di trú. Trong cái thời gian này rất là khó khăn để mà có một nơi di trú. Những người mà không có sinh sống ở Hoa Kỳ mà không có giấy tờ chính thức thì cũng là một vấn đề rất là nan giải trong cái mùa dịch vừa qua. Cho nên cái chương trình Asian Law Caucus cũng đã giúp đỡ rất nhiều cho những cái trường hợp như vừa xảy ra. Thì overall we see a lot of issues. You just mentioned that, and I know, even like we working together for a long time, and we see a lot of going on for last 15 months. We seem like maybe like 3 or 4 years for me. I mean that's so much. We're just talking about the UI. We're talking about unemployment. We're talking about people like continue working during the pandemic. Like you just mentioned that. Now we're just talking about the people lost the job during the pandemic. They got laid off, the lockdown, they have to stay home. Most people we seen, they are Vietnamese and they immigrant, and some of them like they not even still ESL. Very difficult to find the job during the pandemic. We're talking about to apply for the UI. Can you talking a little bit about the whole situation during the pandemic? Yeah, I think a lot of people were struggling on how to apply for unemployment assistance from EDD, and had lots of questions about it. And I think for a lot of Vietnamese clients that we had and other Asian immigrants, there was the problem that EDD, the application was only in English or in Spanish. Thì cô Winnie cũng muốn chia sẻ là vấn đề mà trợ cấp thất nghiệp trong cái thời gian mà mùa dịch vừa qua là một cái trở ngại rất là nhiều, rất là lớn đối với những người cộng đồng Á Châu và riêng là cộng đồng người Việt Nam. Thì cô cũng muốn chia sẻ là những cái đơn để mà apply cho UI, cho tiền thất nghiệp qua cái cơ sở là EDD thì hoàn toàn là bằng tiếng Anh, và ngôn ngữ phụ nó là chỉ là một tiếng Mễ Tây Cơ, chứ nó không có những ngôn ngữ khác. So for a lot of our community members, the only way that they could apply if you didn't have someone in your family who could speak or read English was through the phone lines. But the phone lines, as everybody knows, was so backed up and it was so hard to get through the phones. Thì trong cái thời gian phải nói rất khó khăn trong cái mùa đại dịch là bắt buộc trong gia đình nó phải có một người nào biết tiếng Anh. Và hoặc là nếu không thì họ phải gọi điện thoại. Và thưa quý vị, thì quý vị cũng đã từng thất nghiệp thì quý vị cũng biết là nhất trong cái mùa đại dịch vừa qua thì vấn đề gọi điện thoại cho một cái cơ quan về giúp đỡ cho vấn đề tiền thất nghiệp thì không phải là dễ dàng. Thì có người chờ cả nhiều tiếng đồng hồ, cũng có người chờ đến cả mấy ngày trời cũng chưa chắc mà đã được nói chuyện trực tiếp với một nhân viên của sở thất nghiệp. So Asian Law Caucus and some other community groups have filed a claim against EDD and have been working with EDD to try and address those language access problems. Thì cho nên cái cơ quan mà Asian Law Caucus cũng đã giúp đỡ trực tiếp đến rất nhiều những cái phải nói là khách hàng để giúp đỡ trực tiếp để mà giống như là đưa ra những vấn đề khó khăn và trực tiếp làm việc trực tiếp với văn phòng của EDD để mà giúp đỡ cho những cá nhân mà gặp khó khăn trong vấn đề đó. So as a result, some things are changing. EDD does now have a policy that if you call in, even just on the regular line, not on the Vietnamese line, even on the regular line, if you request an interpreter, they have to provide you with an interpreter right then in real time who can help
you communicate with the EDD staff? Thì cô cũng muốn nhắn nhủ là cái này là một cái điều mà gần như bắt buộc là các sở làm việc trực tiếp với các khách hàng, đặc biệt là chương trình EDD phải có người Việt Nam để mà trả lời trực tiếp cho quý vị. Cho nên nếu quý vị mà gọi đến gặp khó khăn thì quý vị có thể gọi trực tiếp là tôi cần một người nói tiếng Việt. Thì để nếu họ không có người tiếng Việt, họ sẽ cần một người chuyên môn hoặc một người thông dịch viên để nói tiếng Việt. I will be back for like a minute. Quý vị đừng rời máy. I'll be seeing you in all of our favorite places with laughter and warm embraces all day through. Elmo loves you. I love you too. With free COVID-19 vaccines, sunnier days are ahead. Visit getVaccineAnswers.org. I'll be seeing you. Watching KTSF over the air or by cable, you can now watch KTSF on View It. Download the View It app today and you can enjoy KTSF programming in HD quality. You can use View It on your mobile devices, Roku, Apple TV, and Fire TV, or just simply go to viewit.com and you can enjoy KTSF programming on your desktop browser. With View It, you can watch KTSF anytime, anywhere, and remember, it's in HD. A new option for you to watch KTSF. Download View It today or simply go to viewit.com. Quý vị trở lại với chương trình Vietnamese Journal, chúng tôi đang trực tiếp nói chuyện với cô luật sư Winnie Cao của chương trình Asian Law Caucus, là một chương trình giúp đỡ cho rất nhiều những người Á Châu về rất nhiều cái chương trình khác nhau gặp khó khăn. Và đặc biệt là chương trình Asian Law Caucus là một chương trình bất vụ lợi, cho nên hoàn toàn không có lệ phí, thưa quý vị. Thì cái câu hỏi kế tiếp tôi muốn hỏi về, tôi đang nói chuyện với cô Winnie về vấn đề EDD gặp khó khăn như thế nào trong suốt cái mùa đại dịch vừa qua. Thì quý vị cũng biết là riêng ở California trong cái mùa đại dịch vừa qua, chúng ta đã những người bị phải nói là lost job, là mất không có việc làm, hoặc là nghỉ việc tại vì công sở đóng cửa. Thì phải nói rất nhiều triệu người đã không có việc làm, thì cái phương tiện cuối cùng họ phải làm là họ phải đăng ký cái chương trình gọi là chương trình UI, là một cái sở thất nghiệp là EDD. We talking about là EDD even have a different phone number. You know, like I just count like last couple of weeks I see like they have like 6-7 number. And people have to make sure to call and make sure someone can understand English before they can speak to Vietnamese. I think that is not a problem. And or even when we're talking about, you know, maybe people wait for like a day or maybe like many hours before they can talk to the real person. That is not a trouble. And I hope, I think you and me, we all agree that I hope in the future we can, you know, I hope the EDD, you know, like we can change something. We can have someone like available to talk to them. They don't have to wait for like a day before they can talk to someone. I think that's the most difficult thing. Yeah. No, we agree. There's a long way to go. And we've conveyed all those stories to EDD about the experience of our community members, and they are trying to hire more staff and have more phone lines, but it's definitely not enough. Yeah. So also I see it's not a problem. Before I go with that, I just want to talk to my audience. Thì bà cũng đồng ý với chúng tôi là hiện bây giờ là chương trình thất nghiệp nó rất nhiều cái trở ngại, rất là khó khăn, tại vì họ không có đủ nhân viên để mà trả lời điện thoại cũng như để giúp đỡ trực tiếp đến những người mà gọi là không biết tiếng Anh. Cho nên hy vọng là trong tương lai thì sau cái vụ đại dịch này thì với sự tranh đấu rất là mãnh liệt của chương trình Asian Law Caucus cũng như của chúng ta, thì hy vọng là chương trình EDD có sự sửa đổi vào tương lai.
Thì thưa quý vị, trong suốt thời gian vừa qua thì cái vấn đề thứ hai mà gặp trở ngại rất là nhiều là vấn đề housing. À, khi chúng ta đi, phải nói khi chúng ta mà đi đến để mà muốn mướn một căn nhà thì vấn đề đó là như thế nào? Thì rất nhiều người họ đòi hỏi phải có cái resume, phải có cái bio, phải có, họ sẽ check mình đi làm ở đâu, như thế nào. Hoặc là có thể là họ thấy mình là người da màu thì họ đối xử với mình nó khác với một người da trắng chẳng hạn như vậy. So we're talking about the housing discrimination. I mean that the thing that happened for many years. And we all seen that. When you want to apply for the housing, you apply for the condo or the apartment, usually they have to go under interview. And how we know that the discrimination there? If we don't get that condo, we don't get that room or apartment. So how we know that for sure? Yeah, we can hear you. Yeah. Yeah, If community members feel like they're being discriminated against when they apply for housing, they should contact our office. It's unlawful, it's illegal for a landlord to refuse to rent to you because you're Vietnamese, or to give you higher rent, or make you go through more of a process to apply than other applicants. So if you think that's happening, you should definitely contact our office. Thì cô nói, and we can try to vâng, help you address that. Vâng, thank you. Thì cô cũng nói là nếu quý vị, nếu mà tất cả bà con mà đang theo dõi chương trình Vietnamese Journal hôm nay mà thấy là trong thời gian vừa qua mình hoặc là trong thời gian tới, nếu mình đi mà mướn nhà một cái nơi nào đó, mình cảm thấy là họ có vẻ như là họ kỳ thị mình, hoặc là cái tiền nhà họ đòi hỏi mình nó khó khăn, giấy tờ nhiều hơn những người khác, hoặc là tiền nhà quý vị trả nó cao hơn những người khác, thì đó là một vấn đề kỳ thị, vấn đề kỳ thị giới tính, chủng tộc, phải nói màu da, đó rất nhiều những cái sự kỳ thị đó. Thì nếu quý vị cảm thấy là quý vị không có được công bằng mà khi quý vị đến mà mướn một căn nhà, một căn hộ hay là một cái phòng mà quý vị cảm thấy là có một cái gì mà nó không có được rõ ràng, quý vị có thể trực tiếp liên lạc với chương trình Asian Law Caucus. Thì họ có những luật sư chuyên môn, họ sẽ làm việc với quý vị và họ muốn phải nói là nó rõ ràng, minh bạch là vấn đề cái người chủ của căn hộ đó hoặc một cái cơ quan nào đó nó lo về cái chung cư đó, họ có kỳ thị hay không. Yeah, but I think you're right. Sometimes it can be hard to tell if it's happening. In some cases, we've been able to send in an Asian applicant, and then you send in a white applicant and see if they are offered different terms. And sometimes you can show or find out whether discrimination is happening by sending in two different people. Yeah. Riêng vấn đề mà kỳ thị thì tương đối cũng là một vấn đề nó hơi khó để mà tìm hiểu. Thì quý vị có thể tìm hiểu là cũng là một cái lá đơn quý vị gửi đến, thì quý vị không có được gọi phỏng vấn, hay là những cái người mà họ là da trắng, họ ở đây họ được phỏng vấn, hoặc là họ được cái nhà mà quý vị cũng trong thời gian quý vị đó cũng apply mà không được. Thì đó là những cái gì quý vị cảm thấy là có cái sự kỳ thị mà nó rõ ràng, thì quý vị có thể trực tiếp là liên lạc với chương trình Asian Law Caucus. But housing discrimination is definitely very important and troubling, because where you live, it affects what schools your kids can go to, and having a safe home affects everything so much in your life. Dạ vâng, thì cũng nói là khi chúng ta ở Mỹ thì chúng ta cái căn nhà là một cái vấn đề rất là quan trọng cho chúng ta, thì chúng ta phải nói là nó ảnh hưởng đến trực tiếp đến cho chính chúng ta, cũng ảnh hưởng đến các con cái của chúng ta, những nơi trốn để chúng phải đi học, và cái nơi trốn chúng sinh sống như thế nào, đó là những ảnh hưởng đó. Cho nên vấn đề housing ở Mỹ thì chúng ta gặp là một vấn đề rất là khó khăn, mà chúng ta phải trả một số tiền rất là cao hàng tháng để mà được cư ngụ trong một khu vực nào, nhất là vùng Bay Area trong thời gian vừa qua. So we heard about that many years. We heard about discrimination about housing,
Like if I send the application, I never get a call. Even I get a call, they interview me. Then I don't receive any call back to offer me. But I heard someone like they get really like fast, and they get that because they are local people, or they Caucasian. So if we don't have enough information, are they still can contact you, Asian Law Caucus? I think they can still come to us and we can give a consult and Yeah. explore what possibilities, whether it makes sense to actually try to send a different applicant in and see if the landlord treats them differently. I think there are still ways you can find out a little bit more about what might be going on with Yeah. the landlord. Ok, thì cô cũng nói là vấn đề đó thì chúng ta cũng, nếu mà gặp quý vị không có rõ ràng về cái đó, quý vị vẫn có thể trực tiếp gọi cho Asian Law Caucus để mà tìm hiểu thêm, để mà họ có thể có một cái người luật sư ngồi xuống nói chuyện với chúng ta để cho chúng biết như thế nào. Yeah. Thì hy vọng là quý vị sẽ cảm thấy mình tí an tâm hơn mà nếu có một cái chương trình giúp đỡ trực tiếp cho người Á Châu mình. Can you tell a little bit about the COVID rent relief, because last year and a half a lot of people lost their job. They don't pay the rent for many months, so they behind a lot of money. So the landlord might threat them like, okay, you have to give me one time. If not, you will, I will, you have to leave. Yeah, so there is a moratorium in place right now in California where the landlord cannot evict you for failure to pay rent if related to COVID or related to the pandemic. But that moratorium does expire at the end of this month unless it's extended. There's some talks about extending it, but it hasn't been extended yet. Ok. Thì bây giờ cô nói là trong thời gian này thì cái người landlord họ không có quyền đuổi chúng ta nếu mà chúng ta chưa có tiền, nhất là trong cái mùa đại dịch này. Thì cái luật nó vẫn còn, thì hy vọng là có những tin tức mới thì chúng tôi sẽ chia sẻ với quý vị sau này. I will be back for like about 30 seconds. Quý vị đừng rời máy. Yeah. No one wants to be a victim of a vehicle theft, but an alarming number of drivers are leaving themselves vulnerable. Keys and fobs are being left in unattended vehicles, making it easier for thieves to hop in and take off. This is especially true in winter months, when owners leave their vehicles running to keep them warm. Don't make it easy for thieves. Lock your vehicle, set the alarm, and take all keys or fobs with you. Never leave a car unlocked and running. If you know something about a vehicle theft, call us at 1-800-TEL-NICB. A public service message from the National Insurance Crime Bureau. You've been diagnosed with type 2 diabetes and an increased risk of developing heart disease. Take two. Action. You've been diagnosed with a new purpose, to look at that risk of heart disease and say no, not me. NoDiabetesByHeart.org. Mời quý vị trở lại với chương trình Vietnamese Journal. Chúng tôi đang nói chuyện với cô Winnie Cao thì về vấn đề housing của chương trình Asian Law Caucus. Okay, can you say very quickly about the COVID rent relief? Sure. So there are state and federal funds available to help tenants in California pay for rent that they owe during the pandemic. It has been difficult, though, because that application is only in English and Spanish. So you should feel free to contact the Asian Law Caucus or other legal service providers to find out resources to help with those applications. Thì cô nói là trong cái mùa dịch vừa qua thì có một chương trình nó gọi là giúp đỡ cho những người gặp khó khăn về vấn đề trả tiền nhà. Thì đương nhiên là những cái mẫu đơn là hoàn toàn bằng tiếng Anh. Nếu quý vị cần có sự giúp đỡ trực tiếp thì quý vị có thể liên lạc với Asian Law Caucus. Thì quý vị có vào trong trang mạng là đánh chữ Asian Law Caucus hoặc là ALC thì thế nào cũng sẽ có cái số điện thoại. Thì hy vọng là cuối tuần của chương trình tôi sẽ đọc số điện thoại cho quý vị. The next thing very important, Ju, I think, can you tell us about your work with the worker rights and labor union? Sure. So
the Asian Law Caucus, we do provide free, confidential legal consults for low-income workers about whatever questions they might have about workplace issues. So a lot of the workers that we see are restaurant workers or domestic workers, caregivers, janitors, some nail salon workers, massage workers, and we can provide legal consults on questions they might have. Vâng, thì thêm một vấn đề nữa là một cái chương trình mà Asian Law Caucus cũng đã giúp đỡ rất nhiều phải nói là những khách hàng người Á Châu cũng như người Việt Nam trong nhiều năm qua, là một cái chương trình giúp đỡ trực tiếp, gọi nói là để trả lời những cái khó khăn, những cái câu hỏi liên quan đến công việc ăn việc làm, về thế nào để mình gặp khó khăn về nếu một người chủ trong một cái tiệm gặp họ đối xử mình như thế nào, hoặc là vấn đề minimum wage là trả tiền như thế nào, có đúng theo cái chỉ tiêu của cái quận hạt mình đang cư ngụ hay không. Yeah, and so a lot of the issues that we helped workers with, particularly before the pandemic, were issues about not being paid. So not being paid the minimum wage, overtime, having their tips taken, or not being reimbursed for business expenses. And so we're able to help workers file those claims, and over the years have been very successful with that. Over the last 5 years alone, we've helped workers win back over 9 million in wages owed. Thì vấn đề cô muốn chia sẻ là chương trình Asian Law Caucus trong 5 năm vừa qua đã phải nói là đã tranh đấu để đòi lại cái số tiền cho những người nhân viên, những người worker trong rất phải nói được đến hơn 9 triệu đô la. Thì quý vị gặp quý vị làm việc trong một nhà hàng, hay quý vị làm trong một cái tiệm nail, hay quý vị gặp làm trong một cái tiệm, một cái shop nào đó mà quý vị được hưởng cái minimum wage là cái số tiền tối thiểu của cái quận hạt, của cái city, của cái nơi quý vị, mà quý vị không được hưởng như vậy, hoặc là số tiền như quý vị gọi là cái tiền tip mà nếu mà những người khách hàng họ cho quý vị mà cái người chủ lại không có giao đến cho quý vị, thì đó là một vấn đề, một cái hành vi quý vị cứ gặp khó khăn, quý vị cứ trực tiếp với các luật sư của chương trình Asian Law Caucus thì họ sẽ gọi là ngồi trực tiếp để mà thảo luận với quý vị, và họ sẽ là người đứng ra tranh đấu cho quý vị. We can also help with unemployment insurance issues. Specifically, if you're denied benefits, we can help with appeals and to try to figure out what might be going on. And also with health and safety questions, we know a lot of workers have questions about health and safety as they're returning to work. Thì nếu quý vị gặp trở ngại về vấn đề bảo hiểm sức khỏe mà bị từ chối, hoặc là quý vị làm việc trong một cái cơ quan hay là một cái tiệm, một nhà hàng hay là một tiệm nail mà quý vị cảm thấy là nó không có an toàn sức khỏe cho chính mình, mặc dù là quý vị đã từng đưa vấn đề đó lên cho những người boss, những người manager của quý vị, nhưng mà không có được phản ảnh, không có được lắng nghe, thì quý vị có thể liên lạc trực tiếp với văn phòng của Asian Law Caucus, thì họ sẽ giúp đỡ và họ sẽ, nếu mà được, họ sẽ đứng ra tranh đấu cho quý vị. We have only 1 minute. Can you give us the phone number and yeah. Sure. Our phone number is 415 896. I'm sorry, 415-896-1701. Okay. Cái số điện thoại để quý vị có thể liên lạc trực tiếp, tại vì hôm nay chương trình nó chỉ đến giới hạn chỉ có thế thôi, cho nên chúng tôi không có thể mà đi sâu vào từng cái công việc mà của các luật sư của chương trình Asian Law Caucus đang làm rất nhiều chương trình giúp đỡ trực tiếp đến cộng đồng người Việt Nam. Quý vị có thể chọn trực tiếp số điện thoại là 415-896-1701. And I hope we have a lot more time to talking about many things, but that's all we can have right now. So I appreciate that, and thank you very much, Winnie. And I hope you are very successful in the future, and hope to see you soon. Yeah, take care, Tony. I hope all your viewers can take care too. Okay, thank you. Chúc tất cả mọi người. Okay, cảm ơn tất cả quý vị. Bye bye.